Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ tô màu nàng tiên nha. Không phải, mình tô màu khác đi. Cái đấy rất là đẹp mà. Không, mình sẽ tô màu nàng tiên nha. Mình sẽ tô quả dâu tây đi. Đây các bạn ơi. Hay là mình đổi vai. Đây, mình sẽ tô màu quả gì đây nhỉ? Bạn bóng lại không có quả dâu tây à? Đây, mình sẽ tô quả này. Mình chỉ có quả này thôi các bạn ạ. Mình thì có quả dâu tây nhé các bạn. Yeah. Mình không tô thôi nè. Đúng rồi. Mình sẽ tô màu màu này các bạn biết là màu gì không? Màu cam đây các bạn. Mình tô nhanh nha, bởi vì mình sẽ tô nhanh lắm đâu. Không, mình không tô màu cam được, tại vì quả dâu tây thì phải có màu gì nhờ? Màu đỏ nha các bạn. Đúng rồi, mình sẽ cần màu của bạn chưa đủ. Rồi, bạn đó cũng cho mình cái màu của mình nhá. Bắt đầu tô đây nào, mình sẽ lấy màu nha.
mà lại còn phí màu nữa. Bạn mình cứ tô như mình đây này, mình cứ tô chặn như này là nó sẽ không phí màu đâu các bạn ơi, như này nè. Các bạn nhìn vào tay mình biết này, đấy, để ra xuống đấy, không bao giờ cùng màu. Bây giờ mình sẽ tô như vậy. Các bạn ơi, xong rồi. Đây, cuống mình cần làm luôn nha. Cuống đâu các bạn, đấy là cái cuống. Bạn Minh ơi, mình mượn màu được không? Yeah, bạn Minh cho mình mượn màu nâu rồi. Đây là màu nâu có cả người đẹp và lợ lem. Mình có sao không? Bởi vì bạn mình cũng có màu đỏ mà, sao không dùng? Nhưng mà mình cũng có màu nâu. Bạn ý mượn cũng được, nhưng mà mình lại không cho. Bạn đi ngủ ra đây. Mình sẽ chả đặt màu cho bạn thấy nhá. Tí nữa bạn xong thì bạn tô cùng mình nhá, bởi vì nhiều quá. Ok. Các bạn ơi, mình xong rồi. Đây. Đây là cái cuống, là cái màu nâu, mình dùng màu nâu. Còn đây là quả cam màu cam nhá. Còn đây là cái lá của nó, mình tô màu xanh, rất là thoáng luôn nè. Đây mình sẽ tặng người để sang bên này, để mình tô của bạn mình nhé. Mình cho mình tô này, mình cứ tô như này. Được một tí đâu thôi rồi nha các bạn. Quả dâu tây của bạn Minh tô lâu quá, 2 người mà bạn chưa hết luôn. Bạn có phải bảo là cái này là tô quả tô lô. Đi không bạn Minh? Đây bạn Minh. Lạc đâu các
Đây là màu xanh nè. Bạn Minh ơi, mình bị trơn một chút vào trong rồi.